Quý vị và các bạn thân mến, nhất dáng nhì da, câu nói của người xưa dường như chưa bao giờ thay đổi. Việc sở hữu một làn da trắng sáng, mịn màng không những là niềm tự hào mà còn là mơ ước của tất cả chị em phụ nữ chúng ta. Tuy nhiên, dưới những tác động của điều kiện sống, môi trường, sức khỏe và tuổi tác đã làm cho làn da của chúng ta trở nên lão hóa, thiếu sức sống. Và nỗi bận tâm của bạn về làn da sạm đen, rám nắng sẽ được giải quyết trong bộ sản phẩm cao cấp của Pura Cosmetics. Hiện nay, mỹ phẩm Pura đang cung cấp ra thị trường 13 dòng sản phẩm bao gồm kem dưỡng trắng tái tạo da ngày đêm, kem trị nám, kem trị mụn, kem trắng da toàn thân, tinh chất serum căng trẻ da và tắm trắng. Trong đó, nổi bật là các sản phẩm kem trắng da, ngừa mụn, trẻ hóa da cao cấp collagen whitening, kem dưỡng trắng da tái tạo da ban đêm Cell Whitening và dòng dưỡng thể cao cấp trắng da siêu mịn Oven Pura. Với thành phần được chiết xuất từ collagen tươi, yếu tố cần thiết trong quá trình tạo ra các axit amin thanh khiết cho sức khỏe làn da, kem trắng da ngừa mụn, trẻ hóa da cao cấp collagen whitening không chỉ có công dụng làm trắng da chuyên sâu, làm mờ các vết thâm lâu năm và trị mụn li ti, mà còn làm se khít lỗ chân lông, duy trì độ ẩm cần thiết, giúp da săn chắc, mịn màng, trắng sáng tự nhiên. Kem dưỡng trắng da ban đêm Pura Cell Whitening được chiết xuất 100% từ tế bào gốc, nhau thai cừu, thảo mộc thiên nhiên và các loại vitamin. Kem giúp hạn chế sản sinh sắc tố melanin, bảo vệ da khỏi tác động của tia cực tím, đồng thời loại bỏ mụn đầu đen, mụn viêm, làm mờ các vết sẹo do mụn gây ra, giúp da trắng hồng và căng mịn. Kem dưỡng thể trắng da cao cấp Ovum với công thức cải tiến mới, kem chứa nhiều thành phần làm trắng da chuyên sâu như tinh chất quả bơ, sữa ong chú, ngọc trai và thảo mộc thiên nhiên, giúp da luôn mềm mịn, trắng sáng đều màu. Quý vị và các bạn thân mến, với các sản phẩm cao cấp, an toàn, hiệu quả của Pura Cosmetics, bạn sẽ cảm nhận việc làm đẹp chưa bao giờ lại đơn giản đến như thế. Pura Cosmetics mang lại cho bạn một làn da đầy sức sống và tươi trẻ.